Nhà điều tra độc lập này tin rằng có thể đã có người theo sát MH370 kể từ khoảnh khắc nó biến mất khỏi màn hình radar và có thể họ đã tới nơi MH370 rơi và thu hồi các mảnh vỡ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo Yailita, một nhà điều tra độc lập cho rằng có thể Malaysia đã bí mật di chuyển xác của chuyến bay mất tích mang số hiệu MH370 sau khi nó gặp nạn. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Noel O'Gara, người dành 5 năm để nghiên cứu về thảm kịch MH370 khẳng định các bằng chứng đều chỉ ra rằng chính quyền Malaysia đã biết các chuyển động cuối cùng của chiếc máy bay biến mất bí ẩn cách đây hơn 5 năm. Nhà điều tra độc lập này tin rằng chính quyền Malaysia theo sát MH370 kể từ khoảnh khắc nó biến mất khỏi màn hình radar và có thể đã tới nơi MH370 rơi và thu hồi các mảnh vỡ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông này cũng khẳng định chiếc Boeing 777-200 bị không tặc tấn công và gặp nạn ở Ấn Độ Dương khi nó định quay đầu về ở khu vực Andaman và hướng về phía Kuala Lumpur. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Việc máy bay MH370 mất tích vẫn còn là bí ẩn dù đã 5 năm trôi qua. Họ nắm được chính xác vị trí hoặc khoanh vùng được khu vực MH370 rơi trong bán kính vài km. Ông Noel cho hay đồng thời cho biết thêm rằng Kuala Lumpur đã theo dấu MH370 từ khi phát hiện chiếc phi cơ này gặp vấn đề. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo ông Noel, chính quyền đã khoanh vùng khu vực tìm kiếm chỉ trong vài giờ dựa vào các thông tin thu được từ radar. Không có chuyện chính quyền không nắm được tọa độ cuối cùng của máy bay, nhà điều tra nhấn mạnh. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Noel cho rằng việc tìm ra sự thật đằng sau vụ mất tích của MH370 giống như việc ghép các mảnh của trò chơi xếp hình lại với nhau. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo ông, có 5 nhân chứng chính có thể giúp xác định vị trí của máy bay. Đầu tiên là công nhân dầu khí, anh này nói nhìn thấy một chiếc máy bay bốc cháy khi đang ở trên một giàn khoan dầu ngoài khơi. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thứ hai là một phụ nữ Malaysia khẳng định quan sát thấy chiếc máy bay trên mặt biển khi đang trên chuyến bay từ Ả Rập Xê Út trở về nhà. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Kế đến là Kinyati, cô gái cho biết đã nhìn thấy một chiếc máy bay đang bốc cháy trên đường tới Phuket, Thái Lan. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai người còn lại là ngư dân Malaysia, khẳng định đã họ thấy một chiếc máy bay lao xuống. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước thông tin của nhà điều tra độc lập đến từ Ireland, chính phủ Malaysia không đưa ra bất kỳ bình luận nào. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chuyến bay mang số hiệu MH370 của hãng hàng không Malaysia Airlines đã bay vòng tròn nhiều lần ngay trước khi biến mất, theo một tiết lộ mới gây sốc. Dữ liệu từ các vệ tinh của Anh dường như cho thấy MH370 đã bay vòng tròn một cách kỳ lạ trên Thái Bình Dương trong những khoảnh khắc cuối cùng của nó. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. MH370 biến mất khi đang trên đường từ Kuala Lumpur đến Bắc Kinh chở theo 239 người trên máy bay vào ngày 8 tháng 3 năm 2014. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mặc dù một số mảnh vỡ máy bay được phát hiện dạt vào Madagascar, bí ẩn về MH370 vẫn chưa được giải đáp. Tuy nhiên, chuyên gia hàng không ZY gần đây nói rằng dữ liệu từ công ty viễn thông vệ tinh Inmarsat của Anh có thể cho thấy MH370 đã bay hình tròn trước khi biến mất. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
một vệ tinh có tên 3F1 đã liên lạc với máy bay trong vài giờ sau khi nó mất tích thông qua một loạt màn bắt tay điện tử, theo ngôn ngữ chuyên môn. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các dữ liệu này, gọi tắt là BFO, cho thấy máy bay đã bay vòng tròn trên biển. Thông thường một máy bay phản lực sẽ bay vòng tròn sau khi được hướng dẫn bởi kiểm soát không lưu trước khi được phép hạ cánh tại sân bay. Chuyên gia hàng không White giải thích, chuyển động tương đối của vệ tinh và máy bay làm thay đổi tần số tín hiệu vô tuyến truyền giữa chúng. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. BFO là thước đo của sự khác biệt trong chuyển động. Nhưng White cũng nhấn mạnh chưa thể đưa ra kết luận gì sau khi ông xem một tập dữ liệu khác có tên viết tắt là BTO. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây là thước đo thời gian thực hiện cho một chuyến bay khứ hồi. Nó có thể được sử dụng để tính khoảng cách giữa vệ tinh và máy bay. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong trường hợp này, dữ liệu BTO chỉ ra rằng máy bay bay theo đường thẳng, khác hẳn với dữ liệu BFO. Theo Express, một nhóm khủng bố bí ẩn đã gửi thư điện tử mã hóa cho các nhà báo Trung Quốc khẳng định chúng gây ra vụ mất tích của máy bay Malaysia MH370 với mục tiêu trả thù. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi máy bay MH370 mất tích, giới báo chí Trung Quốc nhận được một thư đã được mã hóa có nội dung gây sốc. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đối tượng gửi là một nhóm khủng bố chưa từng được biết đến, tự xưng là lữ đoàn những chiến binh tử vì đạo Trung Quốc. Bức thư điện tử chỉ có một dòng thông báo. Các ngươi đã giết một thành viên trong nhóm của chúng tôi nên chúng tôi sẽ giết 100 người của các ngươi để báo thù. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, thư điện tử không cung cấp thêm chi tiết về việc chiếc máy bay xấu số đã gặp thảm họa như thế nào. Hơn thế nữa, người ta cũng không thể lần ra dấu vết của bức thư này, do nó được gửi thông qua dịch vụ vô mai ẩn danh, mã hóa. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo Vũ Thu Hương, người đưa tin.